Kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay, tôi muốn chia sẻ cùng quý vị 4 chân lý cao quý mà Đức Phật đã truyền dạy, tứ diệu đế. Đây không phải là giáo lý xa vời mà chính là chiếc chìa khóa giúp chúng ta tìm thấy bình an giữa những biến động của cuộc sống hiện đại. Qua bài viết này, chúng ta sẽ cùng khám phá cách ứng dụng trí tuệ nghìn năm ấy vào từng tình huống cụ thể trong đời sống hàng ngày, từ gia đình đến công việc, từ những mối quan hệ đến chính nội tâm của mình. Kính chúc quý vị tìm thấy những giá trị thiết thực qua những chia sẻ này. Bạn đang cố gắng hạnh phúc bằng cách tìm kiếm hạnh phúc nhưng lại càng khổ sở hơn mỗi ngày. Nghe vô lý phải không? Nhưng đó chính xác là lý do tại sao 90% con người trên hành tinh này đang sống trong trạng thái bất an mà không hiểu tại sao. Cách đây 2.600 năm dưới gốc cây Bồ Đề, một bậc giác ngộ đã tìm ra chân lý đơn giản đến khó tin này. Và hôm nay tôi sẽ giải mã nó theo cách mà bạn có thể áp dụng ngay lập tức. Đây không phải là bài giảng khô khan trong chùa hay sách vở nặng nề mà là công thức thực tế để bạn thoát khỏi vòng xoáy khổ đau mà không cần phải xuất gia hay ngồi thiền 10 tiếng mỗi ngày. Tôi là người đã tu tập hơn 40 năm và nghiên cứu hàng ngàn câu chuyện về các bậc thánh hiền trên thế giới. Và tôi cam đoan với bạn rằng những gì tôi chia sẻ hôm nay sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về cuộc sống. Nhưng trước hết hãy để tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện có thật. Năm 2018 tôi gặp một doanh nhân trẻ 32 tuổi tại Sài Gòn. Anh ta sở hữu 3 căn nhà mặt tiền quận 1 và một công ty xuất nhập khẩu doanh thu hàng chục tỷ đồng mỗi năm. Nhưng khi ngồi trước mặt tôi, anh ta khóc như một đứa trẻ. Anh nói, thầy ơi, em có tất cả những gì mọi người mơ ước nhưng sao em vẫn thấy trống rỗng và sợ hãi mỗi khi thức giấc. Tôi chỉ hỏi anh một câu, anh đang sợ mất những gì mình có phải không? Anh gật đầu. Đó chính là minh chứng sống động cho tứ diệu đế mà Đức Phật đã giảng dạy cách đây 26 thế kỷ. Và không chỉ người giàu có mới gặp vấn đề này. Người nghèo khổ vì không có, người giàu khổ vì sợ mất, người bình thường khổ vì so sánh. Tất cả đều khổ nhưng ít ai hiểu tại sao và làm thế nào để thoát ra. Hôm nay tôi sẽ giải mã chi tiết tứ diệu đế theo cách đơn giản nhất mà bạn từng nghe. Không phải bằng ngôn ngữ Phạn hay Pali khó hiểu, mà bằng những ví dụ thực tế từ cuộc sống hàng ngày của chính bạn. Nếu bạn đang tìm kiếm lối thoát cho những đau khổ trong lòng thì đừng tắt video này ngay bây giờ. Vì trong 10 phút tới bạn sẽ hiểu rõ nguồn gốc của mọi khổ đau và cách để giải thoát khỏi chúng một cách khoa học và thực tế nhất. Đây không phải lý thuyết suông mà là bản đồ chi tiết dẫn bạn từ bóng tối đến ánh sáng. Hãy xem đến hết để không bỏ lỡ phần quan trọng nhất ở cuối video. Phần 1. Tứ diệu đế là gì? Khái niệm cơ bản. Tứ diệu đế trong tiếng Pali có nghĩa là 4 sự thật cao quý. Đây là bài giảng đầu tiên mà Đức Phật thuyết giảng sau khi đắc đạo tại vườn Lộc Uyển gần thành phố Varanasi ở Ấn Độ. Đức Phật đã giảng cho 5 vị tỳ kheo đầu tiên là những người bạn tu khổ hạnh cũ của Ngài. Bài giảng này được gọi là truyền pháp luân. Hãy tưởng tượng tứ diệu đế như một bác sĩ đang chẩn đoán và điều trị cho bệnh nhân. Diệu đế thứ nhất là chẩn đoán, bạn đang bị bệnh. Diệu đế thứ hai là tìm nguyên nhân, tại sao bạn bị bệnh. Diệu đế thứ ba là tiên lượng, bệnh này có thể chữa được. Diệu đế thứ tư là đơn thuốc, đây là cách chữa bệnh. Đơn giản như vậy. Nhưng sức mạnh của nó lại to lớn đến mức đã thay đổi cuộc đời hàng tỷ người trong hơn 2.600 năm qua. Bây giờ chúng ta sẽ đi sâu vào từng diệu đế một. Phần 1. Diệu đế thứ nhất, khổ đế. Khổ đế hay Dukkha có nghĩa là sự thật về đau khổ. Đức Phật nói, cuộc sống là khổ. Nghe tiêu cực phải không? Nhưng đợi đã. Đức Phật không nói cuộc sống không có niềm vui hay hạnh phúc. Ngài chỉ nói rằng bản chất của sự tồn tại là không toàn vẹn, không thỏa mãn và luôn thay đổi. Hãy nghĩ về điều này. Khi bạn đói bạn khổ. Khi bạn ăn no bạn sướng nhưng chỉ trong một khoảng thời gian ngắn. Rồi bạn lại đói và lại khổ. Khi bạn mua được chiếc điện thoại mới bạn vui sướng. Nhưng sau vài tháng bạn lại thấy nó cũ và muốn chiếc mới hơn. Khi bạn yêu ai đó bạn hạnh phúc. Nhưng bạn cũng sợ người đó rời bỏ mình. Đó là khổ. Đức Phật phân loại khổ thành 3 loại chính. Loại thứ nhất là khổ, đau khổ hiển nhiên. Đó là bệnh tật, đau đớn, mất mát, chia ly, già chết. Không ai có thể tránh khỏi những điều này. Loại thứ hai là hoại khổ, khổ vì sự thay đổi. Đây là khổ tinh vi hơn. Bạn hạnh phúc hôm nay nhưng biết rằng hạnh phúc đó sẽ không kéo dài mãi.
chiếc xe mới sẽ cũ, sắc đẹp sẽ phai, sức khỏe sẽ suy yếu. Mọi thứ đều vô thường. Và chính sự vô thường này tạo ra nỗi lo âu ngầm trong tâm thức. Loại thứ ba là hành khổ, khổ vì sự không toàn vẹn của mọi hiện tượng. Đây là mức độ khổ sâu nhất và khó nhận ra nhất. Nó là cảm giác không thỏa mãn dai dẳng ngay cả khi mọi thứ có vẻ ổn. Bạn có công việc tốt, gia đình hạnh phúc, sức khỏe dồi dào nhưng vẫn cảm thấy thiếu cái gì đó. Đó là vì bản chất của thế giới hiện tượng là không thể mang lại sự thỏa mãn tuyệt đối. Một nghiên cứu của Đại học Harvard kéo dài 75 năm từ 1938 đến 2013 đã theo dõi cuộc sống của hơn 700 người từ khi họ còn trẻ đến khi về già. Kết quả cho thấy rằng cả người giàu lẫn người nghèo đều trải qua những giai đoạn bất hạnh trong cuộc đời. Tiền bạc, danh vọng và thành công không đảm bảo hạnh phúc lâu dài. Điều này phù hợp hoàn toàn với lời dạy của Đức Phật về khổ đế. Bây giờ bạn có thể hỏi, nếu cuộc sống là khổ thì tại sao phải sống? Đó chính xác là lý do tại sao Đức Phật không dừng lại ở diệu đế thứ nhất. Ngài tiếp tục chỉ ra nguyên nhân và cách giải quyết. Phần 3. Diệu đế thứ hai, tập đế. Tập đế có nghĩa là sự thật về nguồn gốc của đau khổ. Câu hỏi quan trọng, tại sao chúng ta khổ? Đức Phật chỉ ra một chữ, tham ái hay tân hà. Tân hà có nghĩa là khát vọng, khao khát, ham muốn bám víu. Đây không chỉ là ham muốn vật chất, mà là mọi hình thức bám chấp vào những gì chúng ta nghĩ sẽ mang lại hạnh phúc. Có 3 loại tham ái chính. Loại thứ nhất là dục ái, khát khao về khoái lạc giác quan. Muốn ăn ngon, muốn nghe nhạc hay, muốn được vuốt ve, muốn sex, muốn hít thứ gì đó làm phê. Tất cả những ham muốn về trải nghiệm dễ chịu qua 5 giác quan. Loại thứ hai là hữu ái, khát khao về sự tồn tại và trở thành. Muốn trở nên giàu có, muốn nổi tiếng, muốn có địa vị, muốn được công nhận, muốn tồn tại mãi mãi. Đây là nguồn gốc của sự đua đòi và so sánh. Loại thứ ba là vô hữu ái, khát khao về sự không tồn tại và tự hủy diệt. Nghe nghịch lý nhưng đây cũng là một dạng tham ái. Muốn biến mất, muốn chết đi cho xong, muốn không phải đối mặt với thực tại. Cả 3 loại này đều xuất phát từ vô minh hay avijja. Vô minh là không hiểu đúng về bản chất của thực tại. Chúng ta nghĩ rằng những thứ bên ngoài sẽ mang lại hạnh phúc lâu dài. Chúng ta nghĩ rằng có một cái ngã vĩnh hằng cần được thỏa mãn. Chúng ta nghĩ rằng mọi thứ có thể nắm giữ mãi mãi. Tất cả đều là ảo tưởng. Hãy lấy ví dụ cụ thể. Bạn thấy một chiếc bánh ngọt. Vị giác của bạn nhớ lại hương vị ngọt ngào từ lần trước. Tâm bạn sinh ra ham muốn, ta phải có cái này. Bạn ăn bánh và cảm thấy sướng trong 5 phút. Nhưng sau đó cảm giác sướng biến mất. Bạn lại muốn thêm. Nếu không có bạn thất vọng. Nếu có nhiều quá bạn béo lên và khổ sở vì cơ thể. Đó là vòng lặp của tham ái. Hay ví dụ về mạng xã hội. Bạn đăng một bức ảnh. Bạn chờ đợi lượt thích và bình luận. Mỗi lần có thông báo não bạn tiết ra dopamine. Bạn cảm thấy được công nhận. Nhưng cảm giác đó chỉ tồn tại vài giây. Rồi bạn lại cần thêm lượt thích. Bạn trở nên nô lệ cho những con số ảo trên màn hình. Đó cũng là tham ái. Các nhà khoa học thần kinh hiện đại đã chứng minh rằng não bộ của chúng ta được lập trình để tìm kiếm phần thưởng liên tục. Hệ thống dopamine hoạt động giống như một vòng lặp nghiện. Mỗi khi chúng ta đạt được điều gì đó não tiết ra dopamine khiến ta cảm thấy sướng. Nhưng mức dopamine nhanh chóng trở về mức nền cơ bản. Và chúng ta lại cần một liều tiếp theo. Đây chính xác là cơ chế sinh học của tham ái mà Đức Phật đã mô tả cách đây 2.600 năm mà không cần máy quét não. Giáo sư Robert Sapolsky từ Đại học Stanford trong cuốn sách Behave xuất bản năm 2017 đã giải thích chi tiết về cơ chế này. Ông chỉ ra rằng hệ thống phần thưởng trong não không được thiết kế để mang lại hạnh phúc lâu dài mà chỉ để thúc đẩy chúng ta hành động tiếp tục tồn tại và sinh sản. Điều này hoàn toàn phù hợp với lời dạy của Đức Phật về bản chất không thỏa mãn của dục vọng. Vậy có cách nào thoát khỏi vòng lặp này không? Có, và đó là diệu đế thứ ba. Phần 4. Diệu đế thứ ba, diệt đế. Diệt đế hay Nirodha có nghĩa là sự thật về sự chấm dứt đau khổ. Đây là tin tốt lành nhất bạn cần nghe hôm nay.
Đau khổ có thể chấm dứt, không phải bằng cách có thêm tiền bạc, không phải bằng cách đạt được thành công, không phải bằng cách tìm được người yêu hoàn hảo, mà bằng cách dập tắt tham ái. Khi tham ái được dập tắt, đau khổ chấm dứt. Trạng thái này được gọi là Niết Bàn hay Nirvana. Nhiều người nghĩ Niết Bàn là một nơi chốn nào đó sau khi chết. Sai hoàn toàn. Niết Bàn là một trạng thái tâm thức có thể đạt được ngay trong kiếp sống này. Niết Bàn nghĩa đen là sự tắt lịm của tham sân si, tắt lịm của mọi khát khao và bám chấp. Đó không phải là trạng thái chết lặng hay vô cảm, mà là trạng thái bình an sâu sắc không bị lay động bởi bất cứ điều gì. Thầy Thích Nhất Hạnh, người sáng lập dòng thiền làng Mai, đã giải thích Niết Bàn một cách rất đẹp. Ngài nói, Niết Bàn không phải là chết đi mà là sống thật sự. Khi bạn không còn bị cuốn theo lo âu, sợ hãi, tham muốn thì bạn mới thực sự sống. Bạn thấy mọi thứ như chúng đang là chứ không qua lăng kính của ham muốn hay sợ hãi. Hãy tưởng tượng bạn đang xem một bộ phim hay. Khi bạn quá đắm chìm, bạn khóc cười theo nhân vật. Nhưng khi bạn nhớ ra đó chỉ là phim, bạn vẫn thưởng thức nhưng không còn bị cuốn theo cảm xúc nữa. Đó là sự khác biệt giữa sống trong ảo tưởng và sống trong tỉnh thức. Các nhà khoa học nghiên cứu về thiền định đã phát hiện ra những điều đáng kinh ngạc về não bộ của các thiền sinh lâu năm. Tiến sĩ Richard Davidson từ Đại học Wisconsin-Madison đã quét não của các nhà sư Tây Tạng tu tập hơn 10.000 giờ. Nghiên cứu được công bố trên tạp chí Proceedings of the National Academy of Sciences năm 2004 cho thấy rằng các nhà sư này có hoạt động gamma wave trong não cao hơn gấp 30 lần so với người bình thường. Gamma wave gắn liền với trạng thái tập trung cao độ và cảm giác hạnh phúc sâu sắc. Hơn nữa, vùng não liên quan đến cảm xúc tích cực của họ hoạt động mạnh mẽ hơn rất nhiều. Điều này cho thấy trạng thái bình an và hạnh phúc không phụ thuộc vào hoàn cảnh bên ngoài, là hoàn toàn có thể đạt được qua rèn luyện tâm thức. Nhưng làm thế nào để đạt được trạng thái này? Đó là diệu đế thứ tư. Phần 5. Diệu đế thứ tư, đạo đế. Đạo đế hay Magga có nghĩa là sự thật về con đường dẫn đến chấm dứt đau khổ. Đây là phần thực hành cụ thể nhất. Đức Phật không chỉ nói lý thuyết suông mà đưa ra một lộ trình chi tiết gồm 8 bước, được gọi là bát chánh đạo. 8 bước này không phải theo thứ tự từ 1 đến 8, mà là 8 khía cạnh cần được tu tập đồng thời. Hãy tưởng tượng chúng như 8 nan hoa của một bánh xe. Cả 8 đều cần thiết để bánh xe lăn được. Bây giờ tôi sẽ giải thích từng bước một cách đơn giản nhất. Bước 1. Chánh kiến hay right view. Đây là nhìn thấy sự vật đúng như chúng đang là. Hiểu rõ tứ diệu đế. Hiểu về luật nhân quả nghiệp báo. Hiểu về vô thường, vô ngã và khổ. Khi bạn có chánh kiến, bạn không còn sống trong ảo tưởng nữa. Ví dụ thực tế, thay vì nghĩ rằng chiếc xe hơi sẽ làm bạn hạnh phúc mãi mãi, bạn hiểu rằng nó chỉ là công cụ và cảm giác thỏa mãn ban đầu sẽ qua đi. Bước 2. Chánh tư duy hay right intention. Đây là có những ý định đúng đắn. Ý định từ bỏ dục vọng. Ý định không sân hận. Ý định không làm hại chúng sinh. Chánh tư duy là động lực đằng sau hành động của bạn. Ví dụ thực tế, khi ai đó làm bạn tức giận, thay vì nghĩ làm sao để trả thù, bạn nghĩ làm sao để hiểu họ và giải quyết vấn đề một cách hòa bình. Bước 3. Chánh ngữ hay right speak. Đây là nói lời chân thật, hữu ích và nhã nhặn. Không nói dối. Không nói lời chia rẽ. Không nói lời thô tục. Không nói lời vô ích. Ví dụ thực tế, trước khi nói điều gì hãy tự hỏi 3 câu, nó có đúng sự thật không? Nó có hữu ích không? Nó có tử tế không? Nếu câu trả lời cho một trong 3 câu là không thì đừng nói. Bước 4. Chánh nghiệp hay right action. Đây là hành động đạo đức. Không sát sinh. Không trộm cắp. Không tà dâm. Không sử dụng chất say. Không làm hại bản thân và người khác. Ví dụ thực tế, khi mua hàng không gian lận người bán. Khi làm việc không lười biếng hay gian dối. Khi ở nhà không bạo hành hoặc xúc phạm người thân. Bước 5. Chánh mạng hay right livelihood. Đây là kiếm sống một cách trong sạch. Không làm nghề gây hại cho người khác. Không buôn bán vũ khí. Không buôn bán con người. Không buôn bán ma túy. Không buôn bán động vật để giết thịt. Ví dụ thực tế, nếu công việc của bạn yêu cầu phải lừa dối khách hàng hoặc làm hại môi trường thì đó không phải chánh mạng.
Hãy tìm công việc khác phù hợp với lương tâm. Bước 6. Tránh tinh tấn hay right effort. Đây là nỗ lực đúng hướng. Ngăn chặn những ác niệm chưa sinh. Loại bỏ những ác niệm đã sinh. Phát triển những thiện niệm chưa sinh. Duy trì những thiện niệm đã sinh. Ví dụ thực tế, khi bạn thấy tâm mình bắt đầu ganh tị với ai đó, hãy ngay lập tức nhận ra và chuyển hướng sang suy nghĩ tích cực hơn. Bước 7. Chánh niệm hay right mindfulness. Đây là sống tỉnh thức trong từng khoảnh khắc. Nhận biết cơ thể, biết mình đang thở, đang đi, đang ngồi, đang nằm. Nhận biết cảm giác, biết mình đang vui buồn, thoải mái hay đau đớn. Nhận biết tâm, biết mình đang nghĩ gì, cảm thấy gì. Nhận biết các pháp, hiểu được bản chất của các hiện tượng trong tâm. Ví dụ thực tế, khi ăn cơm bạn thực sự ăn cơm chứ không vừa ăn vừa lướt điện thoại. Khi nói chuyện bạn thực sự lắng nghe chứ không nghĩ về việc khác. Bước 8. Chánh định hay right concentration. Đây là khả năng tập trung tâm vào một đối tượng. Thực hành thiền định. Huấn luyện tâm không bị tán loạn. Phát triển trạng thái tâm thanh tịnh và ổn định. Ví dụ thực tế, mỗi ngày dành 10 đến 15 phút ngồi yên tập trung vào hơi thở. Đếm hơi thở từ 1 đến 10 rồi lặp lại. Mỗi khi tâm tán loạn nhẹ nhàng đưa nó trở về hơi thở. Tất cả 8 bước này đều có thể thực hành ngay trong cuộc sống hàng ngày. Bạn không cần phải xuất gia hay sống ẩn dật trong núi. Bạn có thể làm việc kiếm tiền nuôi gia đình và vẫn tu tập bát chánh đạo. Phần 6. Áp dụng tứ diệu đế vào cuộc sống hiện đại. Bây giờ đến phần quan trọng nhất, làm sao áp dụng vào đời sống thực. Tôi sẽ đưa ra 5 tình huống phổ biến nhất và cách giải quyết dựa trên tứ diệu đế. Tình huống 1. Bạn cảm thấy bất an về tài chính. Áp dụng khổ đế, nhận ra rằng sự bất an này là một dạng khổ. Áp dụng tập đế, nguyên nhân là bạn bám chấp vào số tiền trong tài khoản và sợ mất nó. Bạn cũng so sánh mình với người khác. Áp dụng diệt đế, nếu bạn thả bỏ sự bám chấp và so sánh, bạn sẽ bình an hơn. Điều này không có nghĩa là không làm việc kiếm tiền mà là không để số tiền quyết định giá trị bản thân. Áp dụng đạo đế, thực hành chánh kiến bằng cách hiểu rằng tiền bạc là công cụ chứ không phải mục đích. Thực hành chánh tinh tấn bằng cách làm việc chăm chỉ nhưng không lo âu thái quá. Thực hành chánh niệm bằng cách biết ơn những gì đang có thay vì than vãn những gì chưa có. Tình huống 2, bạn bị người yêu phản bội. Áp dụng khổ đế, đau khổ này là hoại khổ vì mối quan hệ mà bạn nghĩ sẽ tốt đẹp mãi đã thay đổi. Áp dụng tập đế, nguyên nhân là bạn bám chấp vào người đó và kỳ vọng họ sẽ không bao giờ thay đổi. Bạn cũng bám chấp vào hình ảnh mối quan hệ hoàn hảo trong đầu. Áp dụng diệt đế, khi bạn chấp nhận rằng mọi thứ đều vô thường và mọi người đều có thể thay đổi, bạn sẽ bớt đau khổ hơn. Áp dụng đạo đế, thực hành chánh tư duy bằng cách không nuôi dưỡng sân hận. Thực hành chánh niệm để quan sát cảm xúc của mình mà không bị cuốn theo. Cho phép bản thân buồn nhưng không trở thành nạn nhân của nỗi buồn đó. Rút ra bài học và tiếp tục sống. Tình huống 3, bạn ghen tị với thành công của người khác. Áp dụng khổ đế, sự ghen tị này làm bạn khổ sở và mất năng lượng. Áp dụng tập đế, nguyên nhân là bạn có hữu ái, muốn trở thành ai đó khác hoặc có những gì người khác có. Bạn so sánh bản thân với người khác dựa trên những tiêu chuẩn bên ngoài. Áp dụng diệt đế, khi bạn ngừng so sánh và chấp nhận con đường của riêng mình, sự ghen tị sẽ tan biến. Áp dụng đạo đế, thực hành chánh kiến bằng cách hiểu rằng mỗi người có nhân duyên riêng và con đường riêng. Thực hành chánh tinh tấn bằng cách tập trung phát triển bản thân thay vì chú ý đến người khác. Thực hành từ bi bằng cách thực sự vui mừng cho thành công của họ. Tình huống 4, bạn nghiện mạng xã hội và cảm thấy trống rỗng. Áp dụng khổ đế, cảm giác trống rỗng này là hành khổ, sự không thỏa mãn dai dẳng. Áp dụng tập đế, nguyên nhân là dục ái, bạn khao khát sự công nhận từ người khác qua lượt thích và bình luận. Mỗi lần nhận được phản hồi bạn có dopamine nhưng nó nhanh chóng biến mất và bạn lại cần thêm. Áp dụng diệt đế, khi bạn tìm được giá trị từ bên trong thay vì từ phản hồi bên ngoài, bạn sẽ không còn cảm thấy trống rỗng nữa. Áp dụng đạo đế, thực hành chánh niệm để nhận ra mỗi khi mình vô thức mở điện thoại. Đặt giới hạn thời gian sử dụng mạng xã hội. Thực hành chánh định bằng cách dành thời gian cho những hoạt động có ý nghĩa hơn như đọc sách, thiền định hoặc giao lưu trực tiếp với người thân. Tình huống 5, bạn sợ già và chết. Áp dụng khổ đế, đây là khổ, nỗi sợ về cái chết là tự nhiên nhưng nó làm bạn không thể sống trọn vẹn. Áp dụng tập đế,
Nguyên nhân là bạn bám chấp vào cái ngã vào hình hài này và nghĩ rằng nó sẽ tồn tại mãi. Bạn có hữu ái, muốn tồn tại vĩnh viễn. Áp dụng diệt đế. Khi bạn hiểu và chấp nhận sự vô thường, bạn sẽ sống trân trọng từng khoảnh khắc hơn thay vì lo sợ tương lai. Áp dụng đạo đế. Thực hành chánh kiến về vô thường và vô ngã. Hiểu rằng không có một cái ta cố định bất biến. Thực hành chánh niệm để sống trọn vẹn trong hiện tại thay vì lo lắng về tương lai. Thực hành thiền quán về cái chết để làm quen với nó như một phần tự nhiên của cuộc sống. Phần 7. Các nghiên cứu khoa học hỗ trợ tứ diệu đế. Khoa học hiện đại đã và đang chứng minh nhiều khía cạnh của tứ diệu đế. Về mặt tâm lý học, nhà tâm lý học nổi tiếng Viktor Frankl, người sống sót sau trại tập trung Auschwitz, đã viết trong cuốn sách nổi tiếng Man's Search for Meaning xuất bản năm 1946 rằng đau khổ không phải từ hoàn cảnh mà từ cách chúng ta phản ứng với hoàn cảnh đó. Ông nhận thấy rằng những người tìm được ý nghĩa trong đau khổ của mình có khả năng sống sót cao hơn. Điều này hoàn toàn phù hợp với lời dạy của Đức Phật về tập đế, nguyên nhân của khổ không phải từ bên ngoài mà từ cách tâm chúng ta phản ứng. Về mặt thần kinh học, tiến sĩ Andrew Huberman, giáo sư thần kinh học tại Đại học Stanford, đã giải thích trong podcast Huberman Lab của mình về cơ chế dopamine và ham muốn. Ông chỉ ra rằng dopamine không phải là hóa chất của hạnh phúc mà là hóa chất của ham muốn. Khi chúng ta đạt được điều gì đó, dopamine tăng lên nhưng nhanh chóng giảm xuống thấp hơn mức baseline, khiến chúng ta cảm thấy thiếu thốn hơn trước. Đây chính xác là cơ chế của tham ái mà Đức Phật đã dạy. Về mặt tâm lý học tích cực, tiến sĩ Martin Seligman, cha đẻ của tâm lý học tích cực, đã nghiên cứu về hạnh phúc bền vững. Ông phát hiện ra rằng hạnh phúc đến từ hoạt động có ý nghĩa và mối quan hệ chân thật, chứ không phải từ khoái lạc giác quan hay của cải vật chất. Nghiên cứu của ông được công bố trong cuốn sách Authentic Happiness năm 2002 cho thấy những người theo đuổi ý nghĩa sâu sắc hơn có mức độ hạnh phúc cao hơn và bền vững hơn. Điều này phù hợp với bát chánh đạo về việc sống một cuộc đời có đạo đức và ý nghĩa. Về mặt thiền định, các nghiên cứu fMRI, chức năng chụp cộng hưởng từ não bộ, cho thấy rằng thiền chánh niệm thay đổi cấu trúc não. Nghiên cứu của tiến sĩ Sarah Laza từ Đại học Harvard công bố trên tạp chí Psychiatry Research năm 2011 cho thấy chỉ sau 8 tuần thiền chánh niệm 27 phút mỗi ngày, thì vỏ não vùng hippocampus liên quan đến học tập và trí nhớ tăng lên, còn vùng amygdala liên quan đến lo âu và stress giảm xuống. Điều này chứng minh rằng tu tập chánh niệm và chánh định thực sự thay đổi não bộ theo hướng tích cực. Về mặt xã hội học, các nghiên cứu về hạnh phúc quốc gia cho thấy rằng các quốc gia có văn hóa ít vật chất hơn nhưng chú trọng vào cộng đồng và ý nghĩa có chỉ số hạnh phúc cao hơn. Bhutan, một quốc gia Phật giáo ở Himalaya, đã áp dụng chỉ số tổng hạnh phúc quốc dân thay vì GDP. Họ đo lường hạnh phúc dựa trên sức khỏe tinh thần, cân bằng tâm lý và sự hài hòa với thiên nhiên, chứ không chỉ dựa trên thu nhập. Nghiên cứu của Center for Bhutan Studies cho thấy cách tiếp cận này mang lại sự bền vững và hạnh phúc cao hơn cho người dân. Tất cả những bằng chứng khoa học này không chứng minh Phật giáo là tôn giáo duy nhất đúng, nhưng chúng cho thấy rằng những nguyên tắc trong tứ diệu đế là những chân lý phổ quát về tâm lý con người và cách thức hoạt động của tâm trí. Phần 8. Sai lầm phổ biến khi hiểu về tứ diệu đế. Nhiều người hiểu sai về tứ diệu đế và tôi muốn làm rõ một số điểm quan trọng. Sai lầm 1. Nghĩ rằng Phật giáo bi quan. Không phải vì Đức Phật nói cuộc sống là khổ có nghĩa là Ngài bi quan. Ngược lại, Ngài cực kỳ lạc quan vì Ngài chỉ ra rằng khổ có thể chấm dứt. Một người bi quan sẽ nói, cuộc sống là khổ và không có cách nào thoát ra. Đức Phật nói, cuộc sống có khổ nhưng ta có thể giải quyết nó. Đó là sự khác biệt giữa bi quan và thực tế. Sai lầm 2. Nghĩ rằng phải từ bỏ mọi thứ. Tứ diệu đế không yêu cầu bạn từ bỏ gia đình, công việc hay tiền bạc. Điều nó yêu cầu là từ bỏ sự bám chấp vào những thứ đó. Bạn có thể có tiền nhưng không bị tiền điều khiển. Bạn có thể yêu ai đó nhưng không bám chấp đến mức không thể sống thiếu họ. Đó là sự tự do chứ không phải sự mất mát. Sai lầm 3. Nghĩ rằng Niết Bàn là chết. Niết Bàn không phải là cái chết hay sự hủy diệt. Nó là trạng thái tâm thức tỉnh thức hoàn toàn không còn ảo tưởng. Nhiều vị tổ sư đã đạt được Niết Bàn trong khi vẫn sống và tiếp tục hoạt động bình thường. Họ ăn uống, làm việc và giao tiếp nhưng không còn bị khổ não bởi tham sân si. Sai lầm 4. Nghĩ rằng phải trở thành nhà sư. Bát chánh đạo có thể thực hành bởi bất kỳ ai.
Bạn có thể là doanh nhân, giáo viên, bác sĩ hay công nhân và vẫn tu tập được. Phật giáo không đòi hỏi bạn thay đổi nghề nghiệp hay lối sống miễn là bạn sống đạo đức và tỉnh thức. Sai lầm 5. Nghĩ rằng không được vui. Đức Phật không bao giờ nói không được vui hay hạnh phúc. Ngài chỉ nói đừng bám chấp vào niềm vui đó. Hãy tận hưởng nhưng đừng làm nô lệ cho nó. Hãy vui khi vui đến nhưng đừng tuyệt vọng khi vui ra đi. Đó là sự khác biệt. Phần 9. Hành trình tu tập thực tế. Tôi muốn chia sẻ với bạn một kế hoạch thực tế để bắt đầu áp dụng tứ diệu đế ngay hôm nay. Tuần 1. Quan sát khổ đau của chính mình. Mỗi tối trước khi ngủ hãy dành 5 phút nhìn lại ngày của mình. Những lúc nào bạn cảm thấy không thoải mái? Những lúc nào bạn lo lắng, tức giận hay buồn bã? Chỉ cần quan sát và ghi chép lại, không cần phán xét. Đây là thực hành khổ đế, nhận ra khổ. Tuần 2. Tìm nguồn gốc của khổ đau. Với mỗi cảm xúc tiêu cực bạn đã ghi chép, hãy tự hỏi, tại sao tôi cảm thấy như vậy? Tôi đang mong đợi điều gì? Tôi đang sợ mất điều gì? Tôi đang bám chấp vào điều gì? Đây là thực hành tập đế, nhận ra tham ái. Tuần 3. Thả bỏ và quan sát. Khi bạn nhận ra mình đang bám chấp, hãy thử buông nó ra trong một khoảnh khắc. Không phải từ bỏ mà chỉ là thả lỏng. Quan sát xem điều gì xảy ra với tâm bạn khi bạn không bám chấp. Đây là thực hành diệt đế, trải nghiệm sự bình an khi thả bỏ. Tuần 4. Thực hành một khía cạnh của bát chánh đạo. Chọn một trong 8 bước và thực hành nó trong cả tuần. Ví dụ tuần này thực hành chánh ngữ, chỉ nói những lời chân thật, hữu ích và nhã nhặn. Tuần sau thực hành chánh niệm, ăn uống có ý thức, làm việc có ý thức. Đây là thực hành đạo đế. Sau 1 tháng bạn sẽ nhận thấy sự thay đổi rõ rệt trong tâm trạng và cách bạn phản ứng với cuộc sống. Không phải mọi thứ sẽ hoàn hảo, nhưng bạn sẽ bình an hơn và ít bị cuốn theo hơn. Phần 10. Câu chuyện kết. Tôi muốn kết thúc bằng câu chuyện về vị doanh nhân mà tôi đã nhắc đến ở đầu video. Sau khi nghe tôi giải thích về tứ diệu đế, anh đã bắt đầu thực hành. Không phải anh từ bỏ công việc hay tài sản, mà anh thay đổi cách nhìn về chúng. Anh vẫn làm việc chăm chỉ nhưng không còn lo sợ mất mát. Anh vẫn kiếm tiền nhưng không còn để tiền điều khiển cuộc đời. Anh vẫn yêu gia đình nhưng không còn bám chấp đến mức nghẹt thở. 6 tháng sau, anh gọi cho tôi và nói, thầy ơi, em vẫn có những vấn đề như trước nhưng em không còn thấy chúng là vấn đề nữa. Đó chính là sức mạnh của tứ diệu đế. Nó không thay đổi thế giới bên ngoài, mà thay đổi cách bạn trải nghiệm thế giới đó. Và khi tâm thức của bạn thay đổi, mọi thứ đều thay đổi. Đức Phật đã nói, tâm là tiền đạo của tất cả các pháp. Nếu bạn nắm vững tâm, bạn nắm vững cuộc đời. Tứ diệu đế không phải là tôn giáo, không phải là triết học cao siêu, mà là công cụ thực tế để bạn sống một cuộc đời bình an và tỉnh thức. Dù bạn theo tôn giáo nào hay không theo tôn giáo nào, dù bạn giàu hay nghèo, dù bạn trẻ hay già, tứ diệu đế đều có thể giúp bạn. Bởi vì nó không nói về thần linh hay phép màu, mà nói về chân lý của tâm lý con người. Và chân lý này không thay đổi theo thời gian hay không gian. Bạn thân mến, nếu bạn đã xem đến đây, tôi biết rằng bạn thực sự muốn thay đổi. Bạn muốn tìm ra lối thoát cho những đau khổ và bất an trong lòng. Và tôi xin nói với bạn rằng con đường đó hoàn toàn có thể. Nhưng nó đòi hỏi sự thực hành chứ không chỉ nghe hiểu. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Không cần phải hoàn hảo, chỉ cần bắt đầu. Hãy dành 10 phút mỗi ngày để ngồi yên và quan sát hơi thở. Hãy nhận ra những lúc tâm bạn bị cuốn theo ham muốn hay sợ hãi. Hãy thực hành nói lời tử tế và hành động có ý thức. Mỗi bước nhỏ đều quan trọng. Mỗi khoảnh khắc tỉnh thức đều có giá trị. Tứ diệu đế không phải là lý thuyết suông mà là bản đồ dẫn đường. Như Đức Phật dạy trong Kinh Pháp Cú, các người phải tự nỗ lực, các đấng Như Lai chỉ là bậc đạo sư. Hãy bắt đầu từ hôm nay, từ việc nhỏ nhất. Khi uống trà, hãy biết mình đang uống trà. Khi đi bộ, hãy biết mình đang đi bộ. Trong mỗi khoảnh khắc đều có cơ hội giác ngộ. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy ấn nút thích và chia sẻ để nhiều người khác cũng có cơ hội tìm thấy bình an như bạn. Hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc tiếp theo từ lời dạy của các bậc thánh hiền. Và quan trọng nhất, hãy để lại bình luận chia sẻ với tôi về hành trình của bạn. Bạn đang gặp khó khăn gì trong cuộc sống?
Bạn muốn học điều gì tiếp theo? Tôi sẽ đọc tất cả và trả lời từng bình luận của bạn. Bởi vì chúng ta đang cùng nhau trên con đường giác ngộ này. Không ai đi một mình. Chúng ta là một cộng đồng của những người tìm kiếm chân lý và bình an. Hãy nhớ rằng, đau khổ là phổ quát nhưng giải pháp cũng vậy. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Cuộc đời bạn đang chờ đợi được thay đổi. Và tôi tin rằng bạn có đủ sức mạnh để làm điều đó. Hẹn gặp bạn trong video tiếp theo. Chúc bạn luôn bình an và tỉnh thức.